8.000 ca mắc COVID-19 tại 55 tỉnh thành, Hà Nội hơn 100 ca cộng đồng. Ngày 9 tháng 11, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 8.129 ca COVID-19 tại 55 tỉnh thành. Trong những ngày qua, ca mắc COVID-19 mới có xu hướng gia tăng. Tính từ 16 giờ ngày 8 tháng 11 đến 16 giờ ngày 9 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.133 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.129 ca ghi nhận trong nước, tăng 175 ca so với ngày trước đó tại 55 tỉnh, thành phố. Có 3.952 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.276, Đồng Nai 923, Bình Dương 619, Sóc Trăng 572, An Giang 557, Đồng Tháp 379, Kiên Giang 291, Cà Mau 285, Bình Thuận 279, Hà Nội 268, Tây Ninh 241, Bạc Liêu 232, Tiền Giang 207, Đắk Lắk 197, Trà Vinh 180, Cần Thơ 163, Vĩnh Long 154, Bà Rịa, Vũng Tàu 154, Hà Giang 127, Bình Phước 108, Khánh Hòa 99, Long An 93, Bình Định 65, Hậu Giang 58, Bến Tre 50, Nghệ An 50, Ninh Thuận 49, Bắc Ninh 46, Gia Lai 44, Quảng Nam 39, Quảng Ngãi 39, Đà Nẵng 32, Thừa Thiên Huế 32, Bắc Giang 31, Phú Thọ 26, Thanh Hóa 24, Lâm Đồng 20, Nam Định 20, Hưng Yên 17, Vĩnh Phúc 15, Phú Yên 10, Quảng Ninh 7, Thái Bình 7, Quảng Trị 6, Hà Nam 6, Điện Biên 6, Hải Phòng 4, Kon Tum 4, Hải Dương 4, Hòa Bình 3, Hà Tĩnh 3, Quảng Bình 2, Sơn La 2, Lai Châu 2, Tuyên Quang 2. Riêng tại Hà Nội, ca mắc mới tăng 157 ca so với ngày trước đó. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 984.805 ca nhiễm, đứng thứ 38 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 9.996 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 979.840 ca, trong đó có 839.983 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 441.216, Bình Dương 240.347, Đồng Nai 74.065, Long An 35.990, Tiền Giang 18.703. Về điều trị, trong ngày có 1.325 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 842.800 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.350 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.355, thở oxy dòng cao HFNC 553, thở máy không xâm lấn 105, thở máy xâm lấn 324, ECMO 13. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 11 đến 18 giờ 30 phút ngày 9 tháng 11 ghi nhận 88 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 38, Bình Dương 11, An Giang 7, Kiên Giang 5, Tây Ninh 4, Bạc Liêu 4, Đồng Nai 3, Long An 3, Cần Thơ 3, Tiền Giang 2, Lâm Đồng 1, Bình Thuận 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Đồng Tháp 1, Vĩnh Long 1, Hậu Giang 1, Hà Nội 1, Sóc Trăng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 69 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.686 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 8 tháng 11 có 1.536.448 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 92.211.330 liều, trong đó tiêm một mũi là 61.907.563 liều, tiêm mũi 2 là 30.303.767 liều.